I'll give you ukulele lessons Monday mornings if you're free. We can go to wherever we Ok chưa? Bước đầu tiên là chúng ta sẽ rây bột. Rồi. Ơ sao nó không tự xuống ấy nhỉ? Chính là cái đấy. Rồi. Tưởng chứ. Bây giờ con để nó lên đây. Đấy. Rồi. Đổ cái bột này vào. Đấy. Ui, nó dính luôn. Mẹ thử nhìn nó lại dính tiếp này. Bây giờ mình sẽ tách lòng đỏ và lòng trắng. đúng rồi, tách lòng đỏ và lòng trắng. Cho con đổ lòng đỏ và mẹ đổ lòng trắng nhá. Mẹ nhá. So với con rồi mẹ nghiêng tiếp đi, nó vẫn còn nhiều lòng trắng kìa. Mẹ khéo tay thật. Đây, cho con đổ cái lòng đỏ vào đây. Sao? Bây giờ cái đoạn này hai mẹ con mình đang làm pizza. Sao lại làm pizza? Em thích ăn pizza. Hôm nào làm pizza sau nhá. Thèm ăn. Quên mất rồi. Thử ring lòng lên. It's just begun. And there's something on the tip of your tongue. Don't stay quiet. Things that we keep. You're on fire. So burn it with me. Leave it behind. Leave it behind. Can't you see it's the weight of all the world you tried to keep? Giờ con sẽ đổ cái này vào khuôn của con. Đập cho mẹ nhé. Đốt lên đi. Đập bể răng đi. Cho cái bọt khí của nó tan hết ra. Bọt khí nghĩa là sao? Cái bọt nhỏ nhỏ đây này, con nhìn thấy không? Thổi luôn. Thổi không tan đâu, nào đập xuống đi. Trong lúc chờ bánh chín thì chúng ta sẽ cùng làm sốt trứng phô mai. Ở đây thì mình đã lấy sẵn ra 2 lòng đỏ trứng gà. Cái này đánh dễ thôi. Dạo này giỏi gái nhà, đánh trứng siêu thế. Con còn đánh nhanh hơn nữa. Con đánh được nhiều đũa cho đến 100 đũa con cũng đánh được mẹ ạ. 100 cái đũa, bây giờ con đổ đường vào đi. Đây là 30g đường, xong lại đánh lên nhá. Đổ hết. Đổ hết nào. Mẹ cân đầy đủ rồi à? Đổ hết. Đúng rồi. Nữa. Đấy, con đánh đây lên. Mình bé rồi kìa, không sao cả. Đấy, con đổ vào đi. Đấy, đổ từ từ. Đổ hết. Đổ hết. Trông như cái kẹo dẻo. Oh, listen, honey, if I told you about the way that I felt, yeah, I wouldn't waste a minute if I had you all to myself. We'd be walking in the moonlight, staying up till sunrise. Baby, you can let your walls come down. We'd be dancing in the corner, sleeping on my shoulder. You can come and have it all with me, if you want it, baby. If you got it bad, like I got it bad for you. If you got it bad, like I got it bad for you. Let me tell you about the way that I've been thinking about us. Yeah, you want it honest.
honesty, but couldn't find someone you could trust. So let me be your go-to. I could be the one who gives you everything you want and more. I've been sitting on the sideline, waiting till the time's right for something about. Ngon. Con thấy sao nào? Ngon tuyệt vời. Ngon thật, mẹ cũng thích. Đã mọi người, đây là cái cửa. Đây là cái cửa của nhà chú thỏ.